Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Điện Lành Mai Chi nhé. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn một cái bệnh của cái dòng tủ lạnh. Thực ra thì cái bệnh này thì nếu mà nó xảy ra thì tất cả các hãng máy, kể cả là lớn bé, hiện inverter hay gì thì nó nguyên lý nó giống nhau. Thì mình chia sẻ cho anh em tham khảo thêm một cái hiện tượng bệnh để chúng ta có cái cơ sở mà trước khi kết luận hư hỏng chính xác cho khách hàng. Thì đây là một con tủ Panasonic đang mắc một cái bệnh là không xả đá. Cảm biến mình tháo ra này kiểm tra thì mình thấy đây là cảm biến zin này. Đấy, thì anh em làm nghề chắc chắn là nhìn vào cái mã số này thì biết là cảm biến zin rồi. Thì đây vẫn là cảm biến zin của máy. Thì con này đang mắc cái bệnh là không xả đá các bạn nhé. Thì cũng như rất nhiều cái video clip khác thì đối với bệnh mà không xả đá như này thì chúng ta sẽ phải kiểm tra sensor xả đá và test cái mạch điện cho nó có còn làm việc được không. Thì mạch điện của mình cũng đã tháo ở đây rồi, cảm biến thì vẫn là cảm biến zin. Bệnh tủ thì đang mắc cái bệnh là không xả đá. Hiện tại thì block đang chạy dòng là 0,5152 này, chúng ta sẽ đánh chập chân J1 J2 ở đây. Đấy, đây là mặt dưới của nó. Mặt trên đây chúng ta sẽ kích vào chân J1 J2 này để chúng ta chuyển qua là test xả đá. Và cái rắc cắm đôi CN202 này các bạn nhé. CN202 là dây màu đen và dây màu hồng này sẽ là dây cấp điện cho phần khối xả đá các bạn nhé, cho cái điện trở xả đá. Rồi, thế thì cái bệnh của nó ở đây là gì? Thì nó mắc bệnh bó đá, mà chúng ta kích xả đá ở đây thì mạch điện nó sẽ ngắt đi, tuy nhiên là không có dòng làm việc này. Đấy các bạn nhá, thì mình sẽ kích test này, các bạn sẽ để ý đồng hồ dòng nó sẽ mất đi này. Nha, mình sẽ đánh chập chân J1 J2 này. Đó, mạch điện đã ngắt. Giờ đây block, tuy nhiên là không có dòng làm việc. Và gần đây mình thấy có một bạn đang gặp phải cái bệnh như này và hỏi là tại sao mà kích rồi nhưng không có dòng. Khi chúng ta kích test xả đá mà nó không có dòng làm việc ấy, việc đầu tiên chúng ta phải kiểm tra đó là chúng ta sẽ đo cái điện áp 220 xem có cấp ở cái rắc CN202 này không. Đây, chúng ta sẽ đo vào cái rắc này này. Nếu chúng ta đo vào đây đấy, mà nó có điện thì đương nhiên là sẽ gì? Hỏng điện trở xả đá hoặc là cầu trì bảo vệ 76 độ, đúng không ạ? Gọi là con dương ấy. Tuy nhiên mình đo đây là không có điện áp. Như vậy không có điện áp tại ngay cái rắc này thì chúng ta sẽ kết luận là một là hư con dơ le cấp điện khối xả đá này, hai là mạch điện không xuất lệnh. Rồi, để kiểm tra một bước nữa thì chúng ta sẽ đo lệnh cho mình ở cái con một cái con chan. Đây, mình sẽ chỉ cho các bạn nhé. Mình sẽ đo ở đây có một con chan là Q7 Q1 à. Một con có dấu hiệu là con Q1 Q2. Vậy nhá, hai con chan bé con này. Con này là Q1 và Q2. Thì con Q1 là con sẽ điều khiển cái dơ le cấp điện block này. Máy này máy mono các bạn nhé. Thì cái bệnh này thì mình nghĩ là máy mono và inverter là nguyên lý giống nhau. Thì mình chia sẻ để anh em tham khảo. Con Q2 này sẽ điều khiển con dơ le bé xả đá này đây. Chúng ta sẽ đo chân BE của nó. Đây là con chan số ngược. Chan số là chan ngược các bạn nhé. Thì chúng ta sẽ đo chân BE của nó. Hiện tại chúng ta đo là không có điện áp 220, chứng tỏ con dơ le chưa làm việc, đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ đo vào chân BE để xem là mạch điện là đang kích test thì mạch điện có xuất lệnh. Vừa quay vừa đo chân BE này rất là khó vì con linh kiện dán này nó rất là nhỏ các bạn nhé. Đó, mình đo chân BE của con Q2 thì không thấy có điện áp 5V, như vậy là không có lệnh. Không có lệnh từ vi xử lý. Rồi, thì trong trường hợp này nếu chúng ta kiểm tra như này thì chúng ta sẽ vội vàng kết luận ngay là do mạch điện không xuất lệnh xả đá, là hư mạch điện, đúng không ạ? Nhưng mà không phải đâu các bạn nhé. Là không phải như vậy. Thì nguyên nhân của nó chính là bị cái con sensor này nó bị hư hỏng. Đối với tủ Panasonic khi mà bị mất sensor hoặc đứt sensor, hoặc là sensor này bị giảm chỉ số vô cùng thấp thì mạch điện nó sẽ hiểu là sensor bị lỗi thì nó sẽ không xuất lệnh. Đấy, mình sẽ cắm một con khác. Đây, mình sẽ rút ra. Đây nhá, mình sẽ rút con này ra. Đây là con sensor zin, nó có mã số như này này. Mình sẽ cắm một con khác các bạn nhé. Trước tiên thì trước khi cắm vào thì mình sẽ thả cùng một cốc nước. Chúng ta sẽ đo xem là cái chỉ số giữa con đấy và cái con mình sắp chuẩn bị thay vào. Chúng ta sẽ thả vào cốc nước trong vòng khoảng tầm 30 giây để cho nó cùng một cái nhiệt độ, 30 giây đến 1 phút gì đấy.
Rồi thì mình sẽ tạm dừng đi, đợi khoảng 30 phút cho nó cùng nhiệt độ, rồi sau đó mình sẽ đo để chúng ta xem, tham khảo xem là cái chỉ số của nó có bị hư hỏng hay không. Và khi mình cắm cái con khác vào, chúng ta sẽ test lại cái mạch điện và chúng ta sẽ thấy sự khác biệt so với nãy, để có thêm những cái cơ sở mà sau này chúng ta sẽ sửa những con máy khác, những con máy dòng cao cấp hơn. Khi mà gặp những hiện tượng như vậy thì chúng ta không vội vàng kết luận. Rồi thì sau khi mình sẽ ngâm vào cùng cốc nước để đưa cùng hai cái con cảm biến này, hai con sensor này về cùng một cái nhiệt độ, thì do là cái rắc nó nhỏ quá thì mình không thể vừa quay vừa đo được, mình sẽ cắm sẵn. Thì ở đây thì mình đã đo một cái con mà có cái số hiệu là Z6 này, Z9 này, thì mình sẽ đo cho các bạn xem là con này đang khoảng tầm 1,4K ở cái nhiệt độ như này. Và sau đây tiếp tục mình sẽ cắm vào để mình sẽ đo cái con cảm biến zin có cái mã số như thế này. Đó, cảm biến zin chúng ta sẽ đo xem là nó là bao nhiêu. Thì các bạn đã thấy là hiện tại mình đang đo đồng hồ cái con sensor zin này đúng không ạ? Đây các bạn nha. Và các bạn nhìn ở trên đồng hồ này, mình đang đo bằng thang nhân 10, tức là rơi vào khoảng tầm ra 6 7 75, tức là rơi vào khoảng 750 ohm. Mà 75 ohm. Xin lỗi các bạn, tức là chúng ta đang đo bằng thang nhân 10 thì nó đã rơi vào khoảng tầm 7 80 ohm. Đó. Thế như vậy là con sensor này đang hỏng ở dạng giảm chỉ số đúng không ạ? Thế thì trước khi mình cắm vào máy thì mình sẽ đo để cho các bạn biết là khi mà con sensor này nó bị hỏng ở dạng giảm chỉ số sâu như vậy, hoặc là nó bị ngắn mạch, thì cái mạch điện nó sẽ không xuất lệnh xả đá. Chúng ta không kiểm tra kỹ, chúng ta sẽ tưởng rằng cái mạch điện hư hỏng, không xuất lệnh xả đá. Và sau đây thì mình sẽ cắm cái con Z9 này vào. Rồi, vừa làm vừa cắm hơi khó. Rồi, mình đã cắm xong. Đây các bạn nhé. Đó. Mình sẽ cài nó vào trong cái vị trí có lạnh một chút. Đá này cứng quá nhỉ, cắm. Rồi ok. Đó, mình sẽ cắm vào vị trí có lạnh một chút. Trong vòng khoảng tầm 1 đến 2 phút thì mình sẽ cắm tủ cho tủ chạy. Rồi đây, mình sẽ cắm điện cho tủ chạy này. Đây các bạn nhá. Đó, thì mình đã cắm điện và tủ đang chạy và block đang chạy. Đấy, dòng đang là 0,53 đúng không ạ? Thì mình sẽ cắm sẵn cái đồng hồ đo điện. Mà thôi, mình đã không cắm vội mà mình sẽ đo luôn đi. Để cái đồng hồ này mình phải chuyển thang. Thì khi block đang chạy này thì chúng ta để tắt rồi. Chúng ta đo cái jack CN202. Thì các bạn sẽ thấy là chưa có điện áp 220V đúng không? Chắc chắn là khi chúng ta block đang chạy, chúng ta đo cái jack này là sang không có điện 220V rồi. Rồi ok chưa? Rồi sau khi chạy được khoảng tầm một thời gian ngắn như vậy rồi thì mình sẽ kích test này. Mình sẽ kích test xả đá này. Đó. Khi mình kích test xả đá cái thì các bạn thấy là lập tức có dòng làm việc. Mà có dòng làm việc thì chắc chắn là chắc chắn là jack CN202 này sẽ có 220V. Đấy. Ok chưa? Và lúc này chúng ta sẽ đo lệnh ở cái chân BE của cái con bóng Q2 này. Thì chúng ta sẽ thấy là nó có lệnh 5V đúng không ạ? Đây, mình sẽ đo con BE con Q2 các bạn nhé. Tràn số chân rất là nhỏ các bạn ạ. Đó. Các bạn thấy có điện áp 5V chưa? Đây nhá. Q2. Đo BE chân Q2 của con Q2 các bạn nhé. Rồi, thế qua video clip này thì mình muốn chia sẻ cho các bạn là khi mà con sensor xả đá, chia sẻ cho các bạn một cái bệnh lý của nó là khi con sensor xả đá này nó hỏng ở cái dạng gọi là giảm chỉ số cực kỳ là sâu, hoặc là nó bị ngắn mạch, tức là bị short ấy, thì dẫn đến tình trạng là cái bo mạch khi chúng ta kích test là nó cũng sẽ không xuất lệnh xả đá được. Cho nên việc đầu tiên mà đối với căn bệnh này chúng ta phải đo cái con sensor xem là nó có bị rơi tình huống không, tránh tình trạng là chúng ta kích test mà nó không xuất hiện dòng làm việc cũng như là hệ thống điện trở xả băng cũng như là cái cầu chì không đứt mà không kích xả đá mà lại không thấy nó xuất lệnh, thì chúng ta không đo cái chân lệnh ở cái con chan điều khiển dưa le cấp xả đá
thì máy inverter thì nó cũng phải dùng con dơ le để điều khiển một con chan, điều khiển một con dơ le để cấp điện cho khối xả đá, đúng không ạ? Thì chúng ta không hiểu như vậy thì vội vàng ta sẽ kết luận là cái bo mạch nó bị hư hỏng. Đấy, trong trường hợp này thì nó do là hư hỏng con sensor thôi, ta thay sensor là được. Rồi, một cái video với một cái nội dung như vậy và một cái ban bệnh khá phổ biến thì mình chia sẻ cho các bạn để chúng ta tham khảo thêm, tránh tình trạng là vội vàng kết luận dẫn đến là không chính xác và sửa nó có thể là không khỏi ngay một lần được. Thì mình cũng xin kết thúc cái video chia sẻ tới đây và chúc tất cả anh em ta ngày càng sửa chữa thành công hơn nữa. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các video chia sẻ tiếp theo mình nhé.